Xin chào. Trước khi vào video mình có một câu hỏi cho anh em, đấy chính là bình thường anh em ngồi bàn làm việc như thế nào, kiểu này hay là kiểu này? Nếu mà anh em vẫn ngồi theo hai kiểu đấy thì câu trả lời dành cho anh em là anh em ngồi sai rồi. Và hôm nay mình sẽ hướng dẫn anh em setup bàn ghế như thế nào để ngồi cho đúng anh em nhé. Video này sẽ không nói về việc là đặt cái gì lên bàn, đặt cái gì lên ghế, mà là đặt bàn ghế như thế nào. Bắt đầu thôi. Rồi, vấn đề đầu tiên chúng ta sẽ giải quyết cái bàn bằng cái ghế. Rồi, bình thường với những cái bàn cao quá, khi các bạn ngồi vào thì cái tay nó sẽ bị thõng xuống như thế này. Cái phần khuỷu tay sẽ tạo thành hình chữ V. Nếu các bạn ngồi như thế lâu thì các bạn sẽ bị mỏi tay, mỏi vai. Còn để giải quyết vấn đề này thì chúng ta sẽ cần đến cái ghế. Ví dụ cái ghế mình đang có ở đây. Đấy, đây là một chiếc ghế công thái học. Nghe công thái học phải 8, 9 triệu, 10 triệu, nhưng bây giờ công thái học rẻ rồi anh em ạ. Đây còn tốt nữa. Với cái ghế này chúng ta sẽ giải quyết được vấn đề của cái bàn. Chúng ta có thể nâng cái ghế lên và khuỷu tay của chúng ta nên để ở góc 90 độ so với mặt bàn. Việc này sẽ giúp cho chúng ta nếu mà làm việc lâu sẽ không bị mỏi tay này, mỏi vai. Rồi vấn đề tiếp theo chúng ta có thể nói đến khi mà nhắc đến cái ghế, đó chính là câu hỏi nhé, là anh em hay bị đau lưng ở đâu? Với mình nhá, mình hay bị đau lưng ở vùng thắt lưng này và vùng cổ này, là vì nếu anh em ngồi lâu ở trong cái ghế không được hỗ trợ hai phần đấy thì nó sẽ đau. Còn với những chiếc ghế mà đây, ví dụ anh em đi mua này nhá, thì anh em sẽ có hỗ trợ ở hai cái phần đấy. Ví dụ ở phần cổ anh em có thể kéo này xuống, chỉnh đúng cái phần cổ để anh em hạ. Tiếp đến ở phần lưng thì sao? Ở phần lưng anh em cũng sẽ có cái đệm ghế ở phía sau này, kéo nó lên để nó support cái phần lưng của anh em tốt hơn, đảm bảo cho thắt lưng và đốt sống cổ đỡ bị đau. Nhưng mà đấy là đỡ thôi nhá. Còn đau hay không chúng ta đến với vấn đề tiếp theo, đó chính là cái bàn. Đầu tiên chúng ta sẽ đến với cái màn hình nhé. Thì vị trí đặt cái màn hình ý, sẽ cần thiết là cách khoảng cánh tay so với anh em ngồi. Đấy, như thế này là vừa anh em này. Tiếp theo là chiều cao của màn hình. Mình thấy rất nhiều người kiểu màn hình nó cao tít lên như này. Với mấy anh em game thủ thì có nhiều anh em kiểu màn hình đặt sát mắt. Đấy, nhưng mà thôi đấy là trường hợp đặc biệt anh em nhé. Còn với cái màn hình mà đặt để làm việc bình thường ý, mình khuyên anh em là kéo cái màn hình xuống đây như thế này. Cái phần cạnh trên của màn hình nó sẽ ngang với mắt của chúng ta. Lúc này chúng ta sẽ không cần phải cúi quá nhiều hay là ngẩng quá nhiều hay là quay sang trái quay sang phải quá nhiều để nhìn dưới trên màn hình, tránh mỏi cổ. Ok, xong cái màn hình chúng ta sẽ đến với bàn phím và chuột. Thì cách đặt hai cái này cũng phải để ý anh em nhé. Với cái bàn phím mình sẽ đặt ở trong cái tầm tay với của mình và nó sẽ nằm ở giữa người để cho hai tay khoảng cách đến bàn phím cùng giống như nhau. Tiếp đến là con chuột. Con chuột không đặt quá xa, nó sẽ chỉ ngay trong tầm tay với của mình để mình chỉ cần thiết là phải di chuyển cái khuỷu tay thôi. Mình không cần thiết phải kiểu vòng hẳn cái vai ra để với lấy con chuột. Còn với bạn nào làm việc với laptop thì bàn phím này, chuột này, màn hình nó hơi gần nhau một tí. Lời khuyên mình dành cho anh em là nên mua một cái màn hình ở ngoài. Ví dụ đây, màn hình của mình đang được cắm vào cái laptop. Còn không thì hãy mua một cái giá đỡ laptop để nâng cái laptop lên nó cao đúng bằng tầm mắt của mình và kiếm lấy một bộ bàn phím và chuột không dây như thế này. Chỉ với một khoản đầu tư khoảng vài trăm nghìn thôi, mình tin là cổ, vai, gáy và cột sống của anh em nó sẽ cảm ơn anh em rất là nhiều ấy. Đến đây nếu các bạn hỏi mình là trong cả cái setup này như các bạn vừa thấy thì mình cảm thấy cái gì quan trọng nhất, thì trừ việc máy móc nhá, cái thứ mà giúp cho cái cột sống của chúng ta nó lâu dài hơn và chúng ta ngồi làm việc được lâu hơn ý, thì đấy chính là cái ghế. Và mình sẽ chỉ cho anh em cách chọn ghế làm thế nào ngồi cho nó thoải mái anh em nhé. Rồi, là một người có kinh nghiệm ngồi một vài hãng ghế công thái học rồi ấy, thì mình có một vài điểm nhận xét về chiếc ghế của SMA này. Đây sẽ là một vài điểm mình thích và vài điểm mình chưa thích lắm, mình nghĩ là có thể cải tiến được. Thì đầu tiên là nó khá là chắc chắn với một cái giá khá là rẻ như thế này. Chỉ với loanh quanh khoảng 4 triệu thôi các bạn sẽ có một cái ghế mà kiểu ngồi kiểu nhún nhảy thoải mái không vấn đề gì luôn. Cái ghế này nó mang lại cho mình cảm giác khá là yên tâm, tại vì với một vài chiếc ghế trước đây khi mình ngửa ra ấy thì mình ngã. Còn với cái ghế này khi mình ngửa max đi đến tận 135 độ thì mình vẫn cảm thấy nó khá là chắc chắn. Điểm thứ hai là nó rất là đầy đủ. Mình đã từng ngồi một vài chiếc ghế công thái học đắt tiền hơn rồi, nhưng mà có một vài bộ phận nó không có. Ví dụ như là cái tựa lưng ở phía đằng sau này. Như lúc ấy mình nói với anh em ý, thì có hai phần chúng ta cần được support nhiều nhất là phần thắt lưng và phần cổ. Thì một vài chiếc ghế công thái học đắt hơn nó lại không có phần tựa lưng này. Tiếp theo nói đến phần cổ thì cái phần tựa cổ ở đây cũng khá là thoải mái. Đấy, anh em có thể nhấc lên nhấc xuống, nó là hình như là tựa cổ 3D à. Điểm cuối cùng đây là cái điểm mà gọi là làm tăng khả năng và độ yên tâm của mình về chiếc ghế này, đó chính là đây là một công ty đến từ Việt Nam, nó được thành lập từ năm 2009 như mình vừa nói với anh em, và quan trọng là bảo hành 5 năm cho chiếc ghế này anh em ạ. Tức là trong vòng 5 năm đấy nếu có lỗi ở nhà sản xuất, anh em chỉ cần nhấc điện thoại lên và gọi điện, nó sẽ đến và bảo hành tại nhà cho anh em, không phải mất công kiểu gói lại xong rồi đi mang gửi đâu đấy nữa. Và đó, ngoài ba cái điểm mình vừa nói với anh em ấy, thì đây là một chiếc ghế cũng làm rất tốt nhiệm vụ là một chiếc ghế công thái học. Các bộ phận ở trên ghế đều có thể điều chỉnh rất là dễ, từ tay tỉa trên ghế,
có thể điều chỉnh cao thấp, tiến lùi. Phần đệm ghế mà mình ngồi lên cũng có thể tiến lên lùi xuống chỉ với một cái gọi là những cái công tắc hay là một cái tay cầm ở dưới này. Phần đệm của ghế thì được làm bằng lưới Matrix đến từ Mỹ, giúp cho anh em ngồi mùa hè sẽ đỡ được mồ hôi mông. Thoáng mát thì khỏi nói rồi. Phần lưng ghế cũng cho bạn điều chỉnh như vậy luôn, từ cao đến thấp, tiến lùi, phần thắt lưng thoải mái. Tuy nhiên lại cũng có một vài điểm mình chưa thích ở chiếc ghế này. Thì đầu tiên đó chính là cái phần tay tỉ ở bên này khớp nó lại hơi mềm, nó hơi lỏng hơn so với những gì mình muốn. Mình thì thích là cái vị tì tay này cứng hơn một chút khi chỉnh ra 3 hướng như thế này. Tiếp theo nữa là cái phần tì đầu ở đằng sau này có thể chỉnh lên xuống như thế này anh em ạ, cũng có thể đẩy như thế này, nhưng nó lại không thể kéo ra đằng trước được. Mình thì mình thích một chiếc ghế có cái phần tì đầu này có thể kéo dịch ra đằng trước này một tí để nó ôm vào phần đầu của mình hơn. Và đó, vậy thôi, đó là về thành phần quan trọng nhất ở trong cái set bàn làm việc của mình, làm thế nào để tốt cho cuộc sống của mình hơn. Còn thôi, bây giờ video đây là hết rồi. Mong là hết video này anh em đã biết được một chút về việc là sắp xếp bàn làm việc, ghế ngồi các thứ như thế nào. Bây giờ thì bye bye.